Trước khi mất, tôi đã hỏi chồng một câu hỏi. Sau 30 năm kết hôn với tôi, anh có yêu tôi dù chỉ một ngày không? Thấy anh do dự, trong lòng tôi đã có câu trả lời. Tôi liếc nhìn xung quanh, nhìn những đứa con của tôi và Vân Chế. Cuối cùng tôi đã nói với anh ấy một câu. Vân Chế, nếu mọi thứ có thể bắt đầu lại, tôi không bao giờ muốn yêu anh nữa. Nói xong, tôi nhắm mắt lại, tôi mất đi ý thức. Không ngờ, khi tôi mở mắt lần nữa, tôi lại sống lại vào thời điểm cuối năm lớp 12. Tôi nhìn quanh, thấy các bạn học đang chăm chú nghe giảng. Có chút không thể tin nổi, tôi lắc đầu mấy lần. Sau vài lần kiểm tra lại, tôi mới chấp nhận sự thật là mình đã sống lại. Nếu đã có cơ hội như thế này, thì tôi sẽ không bao giờ liên quan đến Vân Chế nữa. Ở kiếp trước, gia đình Vân đã đề nghị liên kết với gia đình tôi thông qua hôn nhân để hợp tác với công ty nhà tôi. Vì Vân Chế đẹp trai và hiểu chuyện, tôi đương nhiên đồng ý. Nhưng lúc đó Vân Chế lại có người anh ấy thích. Nhà Lâm đã ép buộc chia rẽ họ, khiến Vân Chế phải cưới tôi. Sau khi kết hôn, dù tôi đối xử tốt với anh làm bao nhiêu điều, anh ấy vẫn không bao giờ vui vẻ. Vì thế, kiếp này tôi sẽ không làm phiền anh nữa. Nhưng tôi sẽ không can thiệp vào việc hợp tác giữa hai gia đình. Chỉ là tôi sẽ không tái hôn với Vân Chế. Kiếp này, việc tôi cần làm là tận dụng thời gian để học hành. Sau đó, tôi sẽ dùng những kiến thức tích lũy trong 30 năm tới để hoàn thành mong muốn của mẹ tôi, biến sản phẩm công ty ra thế giới. Vì vậy, trong thời gian trước kỳ thi đại học, tôi đã học hành điên cuồng. Các bạn cùng lớp thấy tôi như đã thay đổi hoàn toàn. Có người cảm thấy sốc. Cố Thanh Thành, sao cậu sau giờ học lại không đi chơi cầu lông? Cũng không đọc tiểu thuyết tình cảm nữa. Cậu bị ma nhập rồi, đột nhiên mê học à? Tôi từ 30 năm sau quay lại. Kiếp trước tôi không đậu được đại học Tắp, đó là một tiếc nuối. Vì vậy tôi phải bù đắp. Các bạn chắc chắn nghĩ tôi là người điên rồi. Người ngồi phía sau gần cửa sổ còn bảo tôi muốn thi vào đại học Tắp. Đó chỉ là mơ mộng hão huyền. Nửa tháng sau, mẹ tôi gọi điện thoại. Mẹ tôi bảo tôi tan học sớm về nhà và tiện thể mua một số món quà mà con trai thích. Tôi biết là gia đình Vân đến thăm. Kiếp trước, tôi đã vất vả mua mấy túi quà to. Có bóng rổ, bóng đá, mô hình nhân vật. Tất cả đều là những thứ con trai thích. Nhưng Vân Chế chỉ liếc qua một cái. Anh ta lạnh nhạt nói, cho trẻ con này không biết cuộc sống với cô như thế nào đây. Còn kiếp này, tôi cũng mua mấy túi quà to, chỉ là còn trẻ con hơn. Có yêu đến yêu, đồ chơi ăn châm ân, quay lật năm. Khi nhìn lại Vân Chế 18 tuổi, tôi vẫn ngẩn người một lúc. Anh ấy vẫn đẹp trai và lạnh lùng như thế, tỏ ra một khí chất không muốn người khác làm phiền. Kiếp trước, chỉ lần gặp này, tôi đã mê mẩn không thể thoát ra. Nhưng kiếp này, chỉ trong khoảnh khắc ấy, tôi đã không nhìn anh nữa. Mẹ tôi thấy tôi cầm nhiều đồ như vậy, vội vàng nháy mắt với tôi, rồi giả vờ không biết, nói, Thanh Thanh, lần đầu gặp Vân Chế mà con đã đem nhiều quá như vậy sao? Chẳng thấy trước kia con có đối xử chu đáo với mẹ như vậy. Tôi không thèm để ý. Cứ thế xách vài túi vào phòng khách và quăng chúng xuống đất. Mấy món đồ chơi rơi tứ tung. Tôi lau tay, nói với Vân Chế đang vẻ mặt lạnh lùng, đây là quà mẹ tôi bảo tôi đem cho anh. Vì thời gian gấp gáp, nên tôi chỉ mua ở quầy lề đường. Nếu không thì tôi sẽ mua ở siêu thị lớn, chất lượng sẽ tốt hơn. Mẹ tôi thấy mấy món đồ chơi trẻ con vương vãi khắp nơi, cầm cái chảo lên định đánh tôi. Nhưng tôi không sợ. Kiếp trước tôi mất khi đã 50 tuổi, mẹ tôi giờ mới chưa đến 40. Theo lý mà nói, tôi mới là người lớn tuổi hơn. Tôi nằm vô tư trên sofa, dùng giọng dạy bảo của một người mẹ nói với mẹ tôi. Tôi dùng giọng như khi dạy bảo con trai kiếp trước nói, cậu lớn thế rồi mà không có chút dáng dấp của người trưởng thành nào. Thật là không ra thể thống gì. Mẹ tôi cùng với Vân Chế và bố mẹ anh ấy đều ngẩn người. Một lúc sau, mẹ tôi hơi bối rối, cười ngượng ngập. À, tôi và con gái tôi rất thân. Bình thường không có người ngoài nên nói chuyện không chú ý. Vì vậy, cô ấy không xem các bạn là người ngoài đâu. Bố mẹ Vân Chế nghe xong, cũng cười tươi rói. Chỉ có Vân Chế vẫn giữ nguyên vẻ mặt lạnh lùng, nhăn mày lại. Thấy vậy, tôi tiến lại gần anh, lạnh lùng nói, nếu anh không thích món quà tôi mua, thì tôi sẽ cất đi, tự chơi. Nói xong, tôi chuẩn bị thu dọn đồ chơi. Kết quả, Vân Chế giật lấy một cái yêu đến yêu từ tay tôi. Lần đầu tiên, anh ấy lộ ra một nụ cười mà tôi chưa từng thấy. Nhìn nó rất tốt, tôi rất thích. Tôi sững người một lúc. Anh ấy cười với tôi. Đây là lần đầu tiên sau 30 năm quen biết, anh ấy cười với tôi. Chẳng lẽ anh ấy không phải là Vân Chế? Hay là bị ai đó chiếm đoạt? Hay là cái yêu đến yêu này thật sự làm anh ấy thích?
Một cậu thiếu gia trong đại gia đình mà lại thích mấy thứ đồ chơi nhỏ nhặt như vậy. Dù sao đi nữa, kiếp này tôi sẽ không có bất kỳ liên hệ gì với anh ấy. Tôi trực tiếp giật lại cái yêu đến yêu. Với vẻ mặt lạnh lùng nói, xin lỗi. Cái yêu đến yêu này là tôi mua cho mình. Những cái còn lại mới là của anh. Tôi nghĩ rằng sẽ làm Vân Chế tức giận. Và rồi chúng tôi sẽ không còn quan hệ gì với nhau. Không ngờ, anh ấy cầm những món đồ tôi mua. Vẫn có một chút nụ cười trên mặt. Tôi cảm thấy anh ấy thật khó hiểu. Mãi cho đến nửa đêm, khi cả gia đình Vân Chế chuẩn bị về, tôi vẫn không nói câu nào với anh ấy. Ngày hôm sau, khi tôi đang học, giáo viên chủ nhiệm thông báo hôm nay có bạn học mới. Khi nhìn thấy Vân Chế, tôi trực tiếp sững sờ. Giáo viên chủ nhiệm chỉ giới thiệu sơ qua, rồi bảo Vân Chế ngồi ở hàng ghế đầu. Ai ngờ Vân Chế lắc đầu, sải bước tiến về phía tôi. Chào, cô Thanh Thanh. Lại gặp mặt rồi, tôi có thể ngồi bên cạnh em không? Cô Thanh Thanh, tôi có thể ngồi bên cạnh em không? Lúc này, giáo viên chủ nhiệm cũng đến, vội vàng nói với anh ấy rằng tôi là cô gái cá biệt, học kém trong lớp, để anh ấy ngồi cùng với lớp trưởng nữ. Có thể cùng nhau học tập, hỗ trợ lẫn nhau. Nghe xong tôi cũng không tức giận. Dù sao đó cũng là sự thật. Vân Chế từ chối, giáo viên chủ nhiệm cười nói với anh, cảm ơn lòng tốt của thầy. Nhưng tôi chỉ ngồi cùng cố Thanh Thanh. Tôi và cô ấy quen biết. Mê mông, đúng vậy. Giáo viên chủ nhiệm nhíu mày, rồi nhìn tôi một cái, liên tục giận dò, yêu cầu tôi không được làm ảnh hưởng đến việc học của anh ấy, vì thành tích của Vân Chế có thể giúp anh ấy đạt được vị trí thủ khoa. Tôi mặt mũi lạnh lùng, dứt khoát đưa tay ngăn lại chỗ ngồi bên cạnh. Tôi đã quen ngồi một mình, không muốn có người ngồi gần. Hơn nữa, Vân Chế, chúng ta trước đây cũng không quen nhau. Chỉ mới gặp một lần tối qua mà thôi, cậu đổi chỗ đi. Để không làm ảnh hưởng đến việc học của cậu. Cả lớp im lặng. Không ai ngờ, tôi lại từ chối một người học giỏi và đẹp trai như vậy. Vân Chế ngẩn người một lúc, nhưng rất nhanh chóng khôi phục lại vẻ mặt lạnh lùng mà tôi đã quen thuộc. Anh ấy đặt cặp sách lên bàn, sau đó đẩy tay tôi ra, rồi ngồi phịch xuống. Chỗ này đâu phải nhà của cậu. Tôi thích ngồi thì ngồi. Gương mặt này tôi đã nhìn suốt 30 năm. Mỗi lần nhìn thấy, tôi trong lòng lại cảm thấy rất khó chịu. Tôi không biết sao mình có thể chịu đựng trong 30 năm qua. Tôi tức giận ném sách xuống bàn, khiến anh ấy giật mình. Được rồi, cậu muốn ngồi đâu thì ngồi. Tôi không có quyền can thiệp. Nói xong, tôi thu dọn cặp sách, đi đến chỗ gần thùng rác. Sau đó tôi lấy cây vợt cầu lông bên cạnh và vẫy tay với vài người bạn chơi ở hàng ghế sau gần cửa sổ. Mấy người đó hiểu ngay, họ lập tức đi theo tôi ra ngoài chơi cầu. Lúc tôi bước ra khỏi lớp, bản năng tôi quay đầu liếc nhìn về phía Vân Chế. Có vẻ như anh ta hơi tức giận. Nhưng tôi không muốn bận tâm đến anh ta. Tôi chỉ lo cho mình mà đi tiếp. Cả buổi sáng tôi chơi cầu lông với mấy người đó. Vào buổi trưa, khi chơi xong ván cuối, tôi chuẩn bị đi mua nước đá. Đột nhiên, một bóng dáng đi tới. Đây là nước không có đá. Vì cơ thể cậu không khỏe, vừa mới tập thể dục xong, tốt nhất đừng uống nước đá. Tôi ngẩng đầu lên, thì thấy chính là Vân Chế. Nhưng sao anh ta biết cơ thể tôi không khỏe? Đây có phải là dấu hiệu tôi mắc bệnh ung thư từ kiếp trước không? Mấy bạn cùng lớp nhìn tôi với ánh mắt tinh nghịch, cười thầm. Này Thanh Thanh, không ngờ cậu có sức hút lớn như vậy. Mấy người chúng tôi ghen tị quá. Đúng vậy, nước không đá thật sự rất chu đáo. Tôi tức giận trợn mắt nhìn bọn họ. Đừng có nói bậy, nếu không sau này đừng mong tôi đãi các cậu ăn. Sau đó tôi nhìn về phía Vân Chế, vẻ mặt lại trở nên lạnh nhạt. Không cần, tôi quen uống nước đá rồi. Vân Chế, mặc dù hai nhà chúng ta có hợp tác kinh doanh, nhưng chuyện liên hôn mà mẹ tôi nói thì thôi đi. Tôi biết cậu có một cô bạn nhỏ, quan hệ rất tốt, cậu cũng rất thích cô ấy. Còn tôi thì không có hứng thú với cậu. Vậy thì chúng ta cũng không cần phải quen biết nữa. Về chuyện mẹ tôi nói, tôi sẽ giải thích. Chuyện này sẽ không ảnh hưởng đến hợp tác kinh doanh của hai gia đình. Như vậy thì cả hai chúng ta đều tốt. Nói xong, tôi đưa lại cốc nước cho anh ta, rồi cầm vợt cầu lông và rời đi. Thà rằng cắt đứt mối quan hệ ngay từ bây giờ, chứ không như kiếp trước. Đến chết mà vẫn không yên. Chắc chắn tôi sẽ không để mọi chuyện rối ren như thế. Đến trạm xe buýt, tôi vừa định lên xe, thì thấy Vân Chế sắc mặt đen như than, kéo tôi lại. Với giọng điệu có chút oán trách, anh ta nói, Thanh Thanh, đừng nghĩ chỉ mình cô được trọng sinh. Vậy mà cô còn đối xử với tôi như thế. Tin không, tôi sẽ đi mách mẹ cô đấy. Cô bắt nạt chồng tương lai của mình. Đầu óc tôi ngay lập tức trống rỗng, mọi thứ xoay vòng trong đầu. Qua một lúc, tôi mới tỉnh lại. Vân Chế cũng trọng sinh rồi sao?
Thấy tôi ngẩn người, Vân Chế lại tiếp tục nói, Thanh Thanh, tôi là chồng của cô. Kiếp trước chúng ta kết hôn 30 năm, mà cô còn không dám lớn tiếng với tôi. Nhưng kiếp này, cô đã mắng tôi bao nhiêu lần từ hôm qua đến hôm nay rồi. Cảm ơn các bạn đã xem video. Đừng quên đăng ký kênh và thích video, tạo động lực cho mình nhé.